Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, nhìn thấy Tề Hạo và Điển Linh Nhi ở chung một chỗ, Tiểu Phàm đã bị đả kích rất lớn. Thấy thế mấy sư huynh ở Đại Trúc Phong đã đứng ra ngăn cản, liền bị hắn hất bay qua một bên. Vì phạm tội bất kính, Điềm Bất Dịch đã phạt hắn quỳ trước cửa động. Tiểu Phàm sau khi giật mình tỉnh lại, hối hận vô cùng, hắn quỳ suốt mấy canh giờ cho đến khi trời tối. Lúc này, ngoài trời nổi bão rông, mưa gió nổi lên cuồng phong rồi cứ thế chút nước xuống. Mặc cho thời tiết khắc nghiệt, Trương Tiểu Phàm vẫn quỳ tại cửa động. Lâm Kinh Vũ nhìn người bạn lớn lên từ bé cùng mình chịu ủy khuất mà Đại Trúc Phong không một ai ngó ngàng gì đến hắn, trong lòng vô cùng khó chịu. Lúc này, hắn chỉ muốn băm vằm lão già Điềm Bất Dịch ra làm trăm mảnh, sao ông ta có thể tuyệt tình như vậy? Cũng may, Tề Hạo đứng ở bên ngăn hắn lại. Ngoái lại nhìn Tiểu Phàm quá 3 lần, Lâm Kinh Vũ mới chịu rời đi. Trương Tiểu Phàm toàn thân ướt sũng, áo quần dán chặt vào thân, xếp bút không thể tả. Cơn mưa lớn đó lại tựa như là trời cao cũng trừng phạt mình hắn, cứ chớp mãi không ngừng, sét chớp sấm động ở trên đầu hắn rầm rú điên cuồng. Trương Tiểu Phàm không như đã mở mắt không lên rồi, chỉ là sau lúc ấy, ở trong thời khắc mưa gió không người ấy, hắn lại chợt nhìn thấy ở trước mặt hắn xuất hiện một bóng người, đôi chân thon thả đã bước tới đứng trước mặt hắn. Lục Tuyết Kỳ toàn thân trên dưới đẫm nước, ở trong đêm mưa gió bão bùng, thân hình ôn nhu ấy ở trước mặt hắn nhẹ nhàng ngồi xuống. Một bàn tay mát lạnh run rẩy nhẹ nhẹ vuốt qua mái tóc của Trương Tiểu Phàm, một âm thanh dường như mộng mị ở trong đêm mưa gió này thỏ thẻ rằng đừng sợ, sẽ qua nhanh thôi. Nàng dầm mình trong mưa gió, nhỏ giọng tự nói, đối mặt Trương Tiểu Phàm lại tưởng như là đối diện với chính lòng mình, nhỏ nhẹ thì thầm: người cứu ta che chở ta, không thích đến tính mạng mình, ta cũng đối với người y hệt vậy. Chẳng biết qua bao lâu, Trương Tiểu Phàm bỗng lại nghĩ tới người con gái vừa rồi hệt như quỷ mị. Trong lúc hoảng hốt thấy như là Lục Tuyết Kỳ, nhưng lúc ấy nhìn coi lại không rõ bóng người ở đâu, cũng không biết là đi rồi hay chưa từng xuất hiện qua. Ở trong màn đêm lúc ấy, mưa so với lúc nãy đã bớt đi một chút, thế nhưng vẫn còn khá lớn. Từ rừng rậm sâu thẳm, một người con gái thong thả bước ra. Trên tay nàng cầm một cái ô thật lớn, nhởn nhơ cười nhìn hắn. Trương Tiểu Phàm muôn vạn lần không tưởng nổi là lại gặp người này ở đây, mà giáo thiếu nữ Bích Giao. Bích Giao hơi run, ở trước mặt hắn ngồi xuống, nhìn hắn một lượt từ trên xuống dưới, cười nhẹ một tiếng, nói: người thật kỳ lạ, khác ngược với người thường. Mưa lớn thế này, một bực muốn quỳ ở đây, trừ phi đây cũng là pháp môn tu hành của Thanh Vân môn các người. Trương Tiểu Phàm bỗng nhiên phát giác, những hạt mưa vốn đập vào thân thể hắn gây đau đớn, đột nhiên giảm đi ít nhiều, cả người giống như đang bị đè nặng, bỗng nhiên được giải thoát một lượt, cảm thấy nhẹ nhàng. Bích Giao không khỏi bất bình thay hắn, vừa quát mắng tiểu tử ngốc này, vừa nhích qua gần bên hắn một chút, đương thời liền cùng hắn ngồi sát nhau chung một chỗ. Hơi khác là Trương Tiểu Phàm đang quỳ, còn Bích Giao thì ngồi kế bên. Cũng trong lúc ấy, Bích Giao lại đưa rủ qua bên hắn, chắn ở phía trên hai người, che chở gió mưa, cứ thế cho đến khi trời tạnh hẳn, nàng mới rời đi. Sáng sớm, mây tan mà trời mọc, mưa tạnh gió ngừng, Điềm Bất Dịch một mình bước ra khỏi sân động. Xa xa chỉ thấy tên tiểu đồ đệ của mình, không ngờ vẫn còn quỳ ở đó, một chút động đậy cũng không. Lão có mày lại, đi qua, đi đến gần bên, Trương Tiểu Phàm nghe được âm thanh, ngẩng đầu lên, nhìn thấy là sư phụ Điềm Bất Dịch, miệng nhấp nháy hai lượt, thấp giọng kêu một câu: sư phụ. Điềm Bất Dịch thấy hắn toàn thân y phục đều thấm ướt, mái tóc trên đầu không ngừng có nước mưa nhỏ xuống, sắc mặt nhìn tái mét, rõ ràng là cơn mưa to tầm tạ đêm qua, hắn đã chịu khổ không ít. Nghĩ đến đó, lão không kìm được cau mày, lúc này lại nghe bên trong dãy sơn động đằng sau lưng thấp thoáng tiếng người truyền lại, thiết nghĩ là đệ tử các môn các phái bắt đầu dậy. Điềm Bất Dịch hừ một tiếng, cất bước nhắm hướng trong rừng đi tới, đi qua khỏi người Trương Tiểu Phàm một chút, lãnh đạm nói: người theo ta. Trên đường trở về, rốt cuộc cả hai sư đồ cũng đã nói chuyện thông suốt. Mấy ngày nay, tất cả mọi người đều truy tìm vị trí của đám người ma giáo mà không thành, đâm ra ai nấy trên mặt đều lộ nét trầm cảm. Điền Linh Nhi chán ngắt cái không khí này, bèn kéo Tiểu Phàm ra ngoài dạo chơi, đi loanh quanh thế nào lại vô trúng hang động nơi đám người ma giáo đang tụ tập. Cả hai chỉ đành lén lút quan sát. Lúc này, chợt nghe một tên nói lớn: lần này Quỷ Vương Tông triệu tập chúng tôi đến khoáng tích hải đảo này, nói là 3000 năm một lần xuất thế kỳ thú Quỷ Ngưu. Nhưng cho đến bây giờ, tìm đã lâu như thế rồi mà một sợi lông của nó cũng không tìm thấy, lại còn làm cho bọn người đáng ghét chính đạo chú ý quấy nhiễu không biên. Xin hỏi, bây giờ phải thế nào mới tốt đây? Đúng vào lúc mọi người đang bàn luận rất sôi nổi, đột nhiên có một giọng nói ngọt ngào của nữ nhi, thanh điệu có chút lạnh lùng cất lên: ngươi thật sự muốn biết nguyên nhân sao? Lời nói này vừa cất lên, Trương Tiểu Phàm trong lòng chợt cảm thấy chấn động, người bất giác không kìm được tiến lên vài phần. Chỉ nhìn thấy dưới ánh sáng của ngọn đuốc, đối diện với đám người ma giáo là một người con gái y phục màu xanh từ từ đứng lên, không ngờ chính là Bích Giao. Đến đây thì cũng hết tập 18 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.